chào các bạn. Bây giờ chúng ta cùng nhận biết các con vật. Gấu túi. Gấu túi. Con hươu. Con hươu. Con chó mẹ. Con chó mẹ. Con chó con. Con chó con. Con lợn. Con lợn. Con nai. Con nai. Con ngựa. Con ngựa. Con rùa. Con rùa. Con rùa. Con rùa. Con rùa. Con rùa. Con cá sấu. Con cá sấu. Con ếch. Con ếch. Con ong. Con ong. Con sóc. Con sóc.
Con vịt. Con vịt. Chuột túi. Chuột túi. Cảm ơn các bạn đã xem video. Các bạn nhớ đăng ký kênh Dạy Trẻ Thông Minh sớm để xem video mới nhất trên kênh nhé. Con chuột.